Để trả thù, hắn dùng phương pháp tập trung, hãy để những người tụ tập tại Liên đoàn ưu tú toàn cầu lần thứ Hơn 2.000 nhà khoa học tập thể bay lên, đương nhiên cũng bao gồm cả chính hắn. Không ngờ cũng vì vậy mà bất ngờ được tái sinh. Khi tôi mở mắt ra, hắn phát hiện mình dĩ nhiên trở lại phòng thi đại học. Lúc này hắn đột nhiên một bệnh, vô số ký ức không thuộc về hắn tràn vào trong đầu. Khoa học tự nhiên, công nghệ kỹ thuật, công nghệ sinh học, khoa học máy tính và vân vân. Khi chuyện này kết thúc, hắn cười, lần này quân địch phải đối mặt với hơn 30 năm sau, tập hợp hơn 2.000 người. Các nhà khoa học trong các lĩnh vực khác nhau ủng hộ ông. Đời này hắn muốn phân tích khác, hoàn toàn lật đổ sự thống trị của Omi trên toàn bộ hệ thống bằng sáng chế. Bạn học này, bạn muốn làm gì? Đời trước cha tôi là hôm nay nhảy lầu, không có gì quan trọng hơn mạng sống của hắn. Không có gì không muốn thi nữa. Nói đi, tôi đứng dậy và đưa một bài kiểm tra trống, sau đó đi ra ngoài. Cuối những năm 80, bố lợi dụng cải cách mở cửa bắt đầu kinh doanh, hàng triệu đô la trong thiên niên kỷ, nhưng chỉ nửa tháng trước lại gặp phải một vụ lừa đảo, bây giờ đang trên bờ vực phá sản. Và sau khi bố tự sát, mẹ tôi cũng bị tổn thương tinh thần. Vài năm sau, người ta vẫn còn 9, 27, còn 33 phút nữa là bố nhảy lầu. Gì vậy chị? Nhà tôi có chuyện gấp, có thể cho tôi một chuyến không? Ở đâu? Lên xe ở trung tâm thành phố. Chuyện gì xảy ra với nhà anh vậy? Bố tôi muốn nhảy lầu, sao không nói sớm? Nghe đây, máu người đạp ga. Không lâu sau đã đến hiện trường. Tôi sẽ ở bên bạn, cảm ơn rất nhiều, nhưng không cần nữa. Trần Hạo lập tức chạy lên mái nhà, đồng thời cũng đang tìm cách thuyết phục cha. Vợ Tiểu Hạo, tôi xin lỗi các bạn, nếu tôi nhảy xuống, chủ nợ sẽ không làm phiền bạn nữa. Ngay lúc này, Trần Hạo cũng chạy lên mái nhà. Tiểu Hạo, không phải bạn đang thi tuyển sinh đại học sao? Trần Phúc Hải, nhà chúng ta có phải không có tiền còn nợ nần chồng chất không? Trần Phúc Hải cũng không để ý được con trai gọi bằng tên. Lúc này ông chỉ lo cho sự an toàn của con trai. Tiểu Hạo, đừng làm chuyện ngu ngốc. Bạn xuống trước rồi nói sau. Tôi không thể sống được. Nếu nhà chúng ta hết tiền, tôi sẽ chết ngay lập tức. Con hy vọng anh kiếm tiền để tôi sống tốt. Con trai, xuống đây đi. Tôi hứa, chắc chắn kiếm tiền tốt, để anh có một cuộc sống tốt đẹp. Cậu chắc là không nói dối tôi chứ? Không nói dối bạn, thật đấy. Nhưng tôi nghe nói anh đã bị lừa hết tiền, vẫn còn nợ nần. Lúc đó tôi không có gì cả. Không phải là đã kiếm được hàng triệu đô, mặc dù bố bị lừa hết tiền, nhưng bản lĩnh vẫn còn tối, chắc chắn sẽ trở lại. Nếu anh dám trốn tránh trách nhiệm, cho dù hôm nay không nhảy thành, sau này cũng sẽ nhảy tốt. Tôi hứa, cô xuống đây được không? Bố, làm ơn, chỉ tin anh một lần thôi. Trần Hạ nói xong liền nhảy xuống. Trần Phúc Hải vội vàng tiến lên ôm chặt lấy hắn. Sợ con trai bỏ mình mà đi, chắc chắn rồi, lại biết con trai không chịu được khổ, không qua được ngày tốt thì tự tử. Sau khi chết hắn cũng không dám nói nhẹ về sinh tử nữa. Cậu bị ai lừa vậy? Này, một người nước ngoài, lại là người Bắc mẹ đáng ghét, kẻ thù giết vợ. Ta sớm muộn gì cũng muốn các ngươi trả lại. Người vừa rồi đang lo lắng chờ đợi ở tầng dưới, nhìn thấy trên ban công đứng không phải là cha của Trần Hạo, mà là chính hắn, chuẩn bị xông lên thuyết phục. Hãy nhớ những gì đã hứa với tôi. Dù sao thì tôi cũng không thể sống được. Thay vì sống khổ, tôi thà chết. Nếu anh không biết xấu hổ, bố cậu không kiếm được tiền, thậm chí còn không thi đại học nữa, đe dọa nhảy lầu. Bố xuống trước đi, tôi sẽ nói chuyện với chị Nhậm vài câu rồi đến tìm chị. Bố đã đồng ý với con rồi, con không thể làm chuyện này nữa. Yên tâm đi, bố thường tin tưởng con như vậy, không ngờ cậu lại là người như vậy. Chị ơi, cảm ơn chị. Sau đó, Trần Hạo liền nói rõ ràng toàn bộ câu chuyện. Chỉ có thế, để xóa bỏ hoàn toàn suy nghĩ về cha ruột của mình. Sau khi nghe xong, Nhậm Tuyết sửng sốt một lát, không ngờ tuổi của hắn lại lặp lại như vậy. Không dễ đâu, cô vừa nói bố cô bị người nước ngoài lừa. Có manh mối nào không? Có lẽ tôi có thể giúp. Tôi là luật sư, gặp gỡ các bộ phận liên quan. Tôi thực sự cần một luật sư ngay bây giờ. Nhưng không phải là lấy lại số tiền bố bị lừa. Với mức độ điều tra hiện nay, chuyện đã qua nửa tháng rồi, không thể đào lấy lại được. Sao không tin? Đây là danh thiếp của tôi. Trần Hạo nhận danh thiếp, đột nhiên nghĩ đến kiếp trước, cũng là 15 năm sau. Nhân học là toàn bộ Hoa Hạ, một trong những luật sư giỏi nhất, tài năng như vậy, mình nhất định phải kết bạn một chút. Chờ điện thoại của tôi, Trần Hạo, đừng lãng phí thời gian vào những việc vô nghĩa. Điều quan trọng nhất bây giờ là kiếm tiền. Đời này hắn sẽ không trực tiếp tiến vào lĩnh vực công nghiệp quân sự, nhưng cũng phải can thiệp. Chỉ có nhà nước kiểm soát quốc phòng mạnh, hắn có giá cô dâu vô tận, Hoa Hạ mới có thể đứng trên đỉnh thế giới. Tổng giám đốc Lưu, tôi Trần Phúc Hải đã thất hứa khi bạn nào? Thông cảm cho tôi thêm 3 tháng nữa. 30 vạn năng của ông chủ Tôn không thể trả lại. Cho tôi chút thời gian. Trong phòng khách Trần Phúc Hải liên tục gọi điện thoại. Không chỉ tiền của mình bị lừa hết, còn vay bạn bè hơn 1 triệu đồng. Trong 2.000 năm, đây là một khoản tiền lớn. Cũng may là mình bình thường có uy tín. Những người bạn cũ cũng đồng ý cho thêm 10 ngày. Ông Trần, nếu không bán công ty và nhà đi, gần như có thể lấp lỗ. Bán công ty bán nhà, vậy không phải là nói với con trai là phá sản sao? Đến lúc đó hắn lại tuần tra tao thì sao? Mẹ sau nhiều năm, Trần Hạo gặp lại mẹ mình, nó vẫn nhớ mẹ nó đã già như thế nào. Bộ dáng tiều tụy, mà trước mắt hắn lại vẫn là một đầu tóc xanh mẹ. Rất vui được gặp anh, mẹ của đứa trẻ này vẫn chưa biết. Chồng suýt nhảy lầu và Trần Hạo giả vờ nhảy lầu. Có phải là thi không tốt không? Không sao đâu, chúng ta sẽ cố gắng vào năm sau. Chắc là con trai suýt tự tử. Tưởng sẽ không bao giờ gặp lại mẹ tôi đã giết cả hai người. Mẹ ơi, gần đây con phải làm việc chăm chỉ. Con trai, con cứ học đi.
Mẹ nhất định sẽ làm tốt công việc vận chuyển. Lúc này Trần Phúc Hải không nhịn được nữa, lặng lẽ đem chuyện Trần Hạo suýt chút nữa nhảy lầu nói với anh ta. Mà Lý Lan sau khi nghe xong sắc mặt trắng bệch. Nhớ, nhất định phải luôn chú ý đến trạng thái tinh thần của con trai. Lúc này Trần Hạo đang nhanh chóng gõ bàn phím trước máy tính. Đúng vậy, anh ta đang nhập mã cho hệ thống Windows CFP. Đời này, anh ấy muốn phát triển nó trước công ty In 6 mô. Với hơn 2.000 nhà khoa học sau 33 năm, công nghệ xuyên qua hắn, bách khoa toàn thư công nghệ của thế giới này. Đời trước, hệ điều hành XP được phát hành vào tháng 10 năm 2001 và bây giờ là ngày 13 tháng 6 năm 2000. Có lẽ đã đến lúc để Bill Gates chảy máu. Sau đó, Trần Hạo lại dùng công nghệ vượt xa các hacker ngày nay, phá vỡ bức tường lửa nghiêm ngặt nhất thế giới và gửi email theo địa chỉ IP đó. Người nhận chính là người giàu nhất thế giới năm đó, Bill Gates. Bố vẫn còn lo lắng về việc trả lại tiền. Là con trai, nên làm cho sự nghiệp của bố thành công. Bố điều hành một công ty thu âm, nhưng bây giờ mặt trời lặn, Internet phát triển mạnh. MP3 và các loại 6 phạm bản quyền xuất hiện không ngừng. Ai còn bỏ tiền mua đĩa hát. Lúc này Trần Hạo đang chuẩn bị kế hoạch tiếp theo. Sản phẩm lật đổ MP3 là MP4. Hiện nay, nhiều bằng sáng chế của MP4 đã được đăng ký bởi vốn của Umi. Để đạt được siêu việt, bạn phải bỏ qua MP4, trực tiếp phát triển sản phẩm tiên tiến hơn. Vừa nghĩ đến điện thoại này đột nhiên đổ chuông. Xin chào, tôi là chị Nhậm Tuyết. Bên anh thế nào rồi? Có muốn tôi đến nhà cậu nói chuyện với chú không? Chờ vài ngày nữa gọi. Xin chào. Có vẻ như thông tin bằng sáng chế phải được chuẩn bị càng sớm càng tốt. Bên này từ từ đi. Trần Hạo nghe nói nhà bạn phá sản rồi. Người gọi là Tôn Thiến, là bạn gái hiện tại của Trần Hạo. Đời trước ở Trần gia cuối phía sau. Thích nghèo yêu giàu, nhưng anh lại trực tiếp đề nghị chia tay. Khác với kiếp trước vô cùng đau khổ hắn. Lúc này thì biểu hiện vô cùng lạnh lùng. Chúng tôi không thích hợp. Chia tay đi. Cuối triều đại nhà Thanh còn hơn 2 tháng nữa. Chúng ta có thể gặp nhau. Đời trước anh đã hy sinh bản thân vì cứu tôi. Lần này đến lượt tôi bảo vệ bạn. Bên kia đại dương trong văn phòng, Bill Gates đang ngồi trước máy tính kiểm tra email. Ông Gates, nếu tôi không nhầm, đây là hệ thống thế hệ tiếp theo của công ty bạn. Tôi nghĩ anh ta có giá trị. Ông nghĩ sao? Sau khi xem xong mã Windows CXP trong thư để xây dựng lại, càng ngày càng xấu. Gọi điện thoại ngay. Koji Suleiman đến văn phòng tôi ngay. Ngay sau đó hai người phụ trách bộ phận A và D đến. Ai đã làm do gì nó? Tìm hiểu cho tôi, báo cảnh sát ngay. Mà hồi phục tinh thần lại Koji chỉ vào máy tính nói. Phần này chúng tôi vẫn chưa bắt đầu phát triển. Cái gì? Hiện tại, chúng tôi chỉ hoàn thành khoảng 20% tiến độ hệ thống trong email, ít nhất là hơn 50%. Nói cách khác, không phải ai đó làm dò gì mà là tốc độ phát triển của bên kia nhanh hơn chúng ta. Xem cho tôi địa chỉ gửi email. Tôi muốn biết đối phương là ai. Ngay sau đó toàn bộ bộ phận kỹ thuật trở nên bận rộn. Bắt đầu hack địa chỉ bình xăng. Chỉ 1 giờ qua, địa chỉ của chủ tịch được tìm thấy. Không thể nào, rõ ràng là địa chỉ giả. Đây là ngụy trang của đối phương. Đào sâu hơn nữa, không phải địa chỉ giả. Chúng đã đột nhập vào tường lửa của Hắc Cung. Nó được gửi bằng API của văn phòng chủ nhà. Công nghệ của đối phương vượt xa chúng ta. Chúng tôi không thể phá vỡ tường lửa Hắc Cung. Có nghĩa là gì? Bản thân Kết là một chuyên gia công nghệ. Quá rõ ràng. Phục hồi tinh thần lại hắn. Đọc kỹ phần thân của email ngay lập tức. Đối phương dám nói như vậy. Đó là rất nhiều bằng sáng chế. Có thể bị hắn đầu độc chết sớm. Nếu bây giờ quay lại và phát triển lại hệ thống, không chỉ tốn thêm rất nhiều tiền, thời gian cũng sẽ nghiêm trọng sau. Và điều tồi tệ nhất thì sao? Nếu Trần Hạo trực tiếp bán hệ thống cho đối thủ cạnh tranh. Nghĩ đến đây, Gacy sắc mặt rõ ràng, trả lời email ngay lập tức. Bạn thân mến, rất vinh dự được gặp anh. Xin hỏi tiến độ nghiên cứu phát triển hiện tại của bạn là bao nhiêu? Chỉ có 50%. Trần Hạo lúc này đang bận rộn nộp đơn xin cấp bằng sáng chế. Rốt cuộc, những gì anh ấy muốn áp dụng không phải là một hoặc 2 lần. Khi thấy câu trả lời của Gates, một nụ cười xuất hiện trên mặt hắn. Sau đó trả lời 100% và đính kèm kiến trúc của toàn bộ hệ thống ACB. Làm sao có thể? Đó là phiên bản đầy đủ của kiến trúc XP. Sao chết nhanh? Không kịp, đã bị xóa rồi. Máy tính đã bị bên kia điều khiển. Trả lời anh ta, hỏi anh ta muốn gì? Có điên không? Làm thế nào tôi có thể đánh giá bạn sau khi nhận được số tiền này? Sẽ không tiếp tục nộp đơn xin cấp bằng bán cho người khác. Tôi luôn giữ lời hứa và anh chỉ có thể đánh cược vào uy tín của tôi. Bạn không có đòn bẩy để thương lượng. Chuyện như Trần Hạo nói. Bây giờ Gates chỉ có thể đánh bạc. Thắng cược không cần đầu tư tiền nghiên cứu phát triển tiếp theo. Và hệ thống mới sẽ có mặt trên thị trường ngay lập tức. 100 triệu đô la, mặc dù rất nhiều, nhưng anh ta cũng có thể. Trong khi anh ấy vẫn còn do dự, có một email được gửi đến trong 24 giờ. Nếu không nhận được tiền, hậu quả tự chịu, không có cách nào. Chỉ có thể như vậy, thưa ngài AC, tôi cần tài khoản ngân hàng của bạn. Tài khoản gửi cho bạn rồi, nửa tiếng nữa sẽ bị khóa. Hy vọng bạn không chơi trò. Tài khoản đã được gửi đến rồi. Tìm hắn cho tôi. Sau khi nhận được lệnh của ông chủ, một nhóm người có công nghệ hàng đầu hiện nay bắt đầu hành động ngay. Một số bị nứt trên mạng, một số là gọi điện thoại điều tra. Chỉ mất 20 phút để đưa ra kết luận. Ông chủ tìm thấy rồi. Đó là số thẻ nông dân từ Mississippi. Tài khoản trải qua nhiều lớp ngụy trang, không thể tìm được người thật sự thuộc về. Làm sao? Còn 8 phút nữa là đến thời gian quy định. Nếu bên kia từ bỏ thỏa thuận, sẽ khiến chúng ta tổn thất nặng nề. Chuyển khoản. Theo dõi lại tài khoản này, 2 phút nữa, 100 triệu mét vàng chuyển ra thành công. Mà một tên kỹ thuật gia lớn đột nhiên hét lên không tốt. Làm sao có thể như vậy? Chuyện gì vậy?
Vừa chuyển khoản tiền này thì biến mất. Bên kia còn gửi một email nữa. Thưa ông, thành 6 của ông cho tôi biết,